chào quý khách hàng và anh em cơ giới. Hôm nay em chia sẻ với anh em một cái thiết bị mới phục vụ trong công việc sửa chữa của em, gọi là máy đọc lỗi. Này em làm con Dosan, cái bình chậm nổ vừa xử lý xong rồi, giờ vô kiểm tra lại một số cái dữ liệu của nó trong thông tin về rồi đọc lỗi này, rồi không có lỗi thì em đã xử lý rồi. Rồi bây giờ xem dữ liệu data của nó. Con này trước đây là đề khó nổ. Rồi chọn áp suất này, chọn tốc độ động cơ này, rồi hai giá trị này này, biết được cái động cơ nhanh nổ hay không, có hai thông số này thôi. Trước khi sửa chữa chúng ta thấy rằng động cơ khởi động rất khó nổ máy. Áp suất nhiên liệu lúc này chỉ được khoảng 150 kg/cm². Sau khi sửa chữa xong, rồi đề rất là nhanh nổ. Trước kia là nó đề hơi từ lâu. Rồi ra em thử một số cái chức năng đặc biệt ở trong cái thiết bị này, như tít nén này. Hiện nay chức năng này hình như sử dụng nó chưa được, thử coi. Rồi thử làm theo điều kiện của nó. Chỉ có on động cơ tắt rồi. Chà, tốc độ chậm, chạy hơi lâu. Không nhận được. Rồi, giờ test kim đi. Rồi, khởi động động cơ lên. Rồi test kim này. Được công đây. Giờ em thử viết cái kim số 1 này. Tự động này. Pin số 2, pin số 3, pin số 4, pin số 5, rồi pin số 6. Giá trị test kim ra được. Thiết bị này còn sử dụng được một số dòng xe tải nặng của Trung Quốc, chen lông, hổ vô, máy du chai, ve chai. Đây, rất là nhiều thứ. Trung Quốc có rất nhiều siêu chai, sen chai, ve chai, tứ tung này, cùng pin gì cho giường nằm, các kiểu. Với khách hàng nào có những cái thiết bị như thế này thì ủng hộ em. Em cảm ơn anh em đã theo dõi video. Xin chào.